Anh em nào thích rễ rô chép không ạ? Thì hãy sắm ngay con cần ngắn thu gọn 46 cm này. Tôi chưa bao giờ nghĩ lại có một cây cần câu nhỏ gọn đẹp như này. Khi mua anh em sẽ được kèm 2 ngọn 1 và 2 nhé, và có nhiều size cho anh em lựa chọn. Chiều dài thu gọn chỉ có 46 cm. Anh em sắm thử đi, cầm rễ rô chép bao phê và cần có thể gấp gọn và bỏ vào túi. Thiết kế cổ điển giả tre, sang trọng và lịch lãm, tay cầm hình bầu dục, cầm rất thoải mái. Chiều dài thu gọn chỉ có 46 cm, thật sự tiện lợi khi mang theo. Thiết kế sơn giả tre cổ điển, cảm giác tay tốt, phù hợp cho việc câu cá. Sử dụng chất liệu sợi carbon cao cấp cho các khớp bên trong, siêu nhẹ siêu cứng, cảm giác tay tốt, phù hợp cho việc câu cá. Và thân cây cứng cáp và linh hoạt. Anh em quan tâm bấm vào giỏ hàng bên trái để tham khảo ngay cho mình nhé.